Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống Nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, nước Nga mùa nào cũng đẹp, nhưng mùa thu có lẽ làm say lòng nhiều du khách nhất. Khi bước vào khu vườn của mùa thu, chúng ta như lạc vào những câu chuyện cổ tích. Hôm nay, Nhịp Sống Nước Nga DT sẽ đưa các bạn đến với khung cảnh mùa thu lá vàng của nước Nga. Những đàn sếu bay qua, sương mù và khói tỏa. Moscow lại đã thu rồi. Bao khu vườn như lửa chói ngời, vòm lá sậm ánh vàng lên rực rỡ. Những áng thơ của nữ thi sĩ Olga Bergson lại vọng lên mỗi độ thu về trên khắp xứ sở Bạch Dương. Chẳng phải ngẫu nhiên mà mùa thu nước Nga đã trở thành đề tài bất tận của nghệ thuật và là không gian mơ ước của biết bao người mê du lịch trên khắp thế giới. Thường bắt đầu từ tháng 9, nhưng năm nay mùa thu đến muộn hơn, khiến bao người không khỏi hồi hộp chờ đợi. Dẫu thu vàng gõ cửa muộn, cảnh sắc ấy vẫn luôn làm say đắm lòng người. Và chẳng cần phải nói nhiều, một khung hình ở bất cứ góc nào cũng đủ để thay cho ngàn mỹ từ miêu tả vẻ đẹp kiêu sa của thu vàng nước Nga. Mùa thu vàng đã đi vào trong thi ca nghệ thuật như một biểu tượng cho vẻ đẹp nước Nga. Chắc chắn nhiều người đã quen thuộc với những áng thơ trữ tình về mùa thu của Pushkin, Sergei Yesenin, Mikhail Lermontov hay các tuyệt tác của danh họa Levitan. Moscow thường là điểm dừng chân đầu tiên của mọi người khi tới với nước Nga. Thủ đô Nga có lịch sử gần 900 năm này, ẩn chứa một bề dày văn hóa đầy lôi cuốn và có nhiều điểm đến quen thuộc như Quảng trường Đỏ, Điện Kremlin, Trường Đại học Tổng hợp Moscow v.v. Nhưng để lại cảm xúc nhất với du khách chính là những công viên tràn ngập sắc vàng vào mùa thu. Moscow có vài chục công viên với diện tích rất lớn, đi bộ, trong đó cả ngày cũng không hết. Nơi đẹp nhất vào thu, được nhiều du khách ghé thăm nhất là công viên Kalomenkoe ở phía nam thành phố. Với diện tích gần 400 ha, đây từng là khu nghỉ dưỡng của hoàng gia từ thế kỷ 15, hiện nay vẫn còn di tích lâu đài bằng gỗ của sa hoàng Alexei Mikhailovich. Vào mùa thu thích nhất là được đi vào đây hái táo và thưởng thức thịt nướng xa sở lức tại mấy quán nhỏ trong công viên giữa thời tiết se lạnh. Ngoài ra, một trong những trải nghiệm đáng để thử khác vào mùa thu ở Moscow là đi thuyền trên sông. Hành trình này giúp các bạn thấy được khá đầy đủ từng góc cạnh của thành phố với những tòa nhà cổ kính, xen lẫn nhiều khoảng không gian thiên nhiên. Bản thân tôi cũng từng ghé thăm mùa thu ở một vài đất nước, nhưng mùa thu ở Nga mang đến một cảm giác rất khác lạ. Có lẽ do khung cảnh nơi đây đượm màu lãng mạn với sắc vàng chủ đạo, thỉnh thoảng chút mưa phùn nhẹ nhẹ, khiến lòng người thêm xao xuyến. Tới nước Nga vào thu cũng đặc biệt hơn các thời điểm khác trong năm, bởi cảnh vật như rực rỡ hơn rất nhiều, thay vì chỉ là tông màu xanh khi hè về, hay những thân cây trơ trụi vào mùa đông. Tháng 10 ở Moscow nhiều khi đơn giản chỉ là dạo bộ trên những con đường trải đầy lá vàng, hay thậm chí ngồi trên ô cửa sổ, ngắm nhìn cây cối thay sắc từng ngày, cũng đủ để bạn cảm nhận sự rung động trong tim. Thanh lương trà đỏ rực ở Sergiev Posad, những ai yêu mến nước Nga chắc hẳn đều biết tới ca khúc Uzankai Aziabina, hay còn được nhắc đến với tên tiếng Việt là cây thủy dương. Thực ra bài hát này nói về thanh lương trà, một loài cây ra những chùm quả đỏ rực mỗi mùa thu trên khắp mọi nẻo đường nước Nga. Đặc biệt ở Sergiev Posad có rất nhiều cây thanh lương trà. Nằm cách Moscow hơn 70 km, thành phố này nổi tiếng với công trình Holy Trinity, một trong những tu viện chính thống giáo lớn nhất, đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Đây là quần thể kiến trúc đồ sộ, với hơn 50 tòa nhà được xây dựng, bắt đầu từ năm 1337 bởi tu sĩ Sergius, cố vấn tinh thần của Đại hoàng tử công quốc Moscow là Dmitry Donskoy. Trải qua rất nhiều thăng trầm lịch sử, như cuộc xâm lược của quân Ba Lan vào thế kỷ 16 hay vụ hỏa hoạn lớn năm 1746, tu viện vẫn được bảo tồn và luôn đóng vai trò quan trọng trong sự phát triển tôn giáo ở Nga. Đến Sergiev Posad, ngoài việc ghé thăm tu viện Holy Trinity để cảm nhận sự linh thiêng cũng như những tinh hoa của đạo chính thống, thì gây ấn tượng với chúng ta còn là một nơi có nhịp sống chậm rãi rất dễ chịu. Đi dạo bộ bên hồ Benly, ngắm nhìn sắc vàng của lá phong hay sắc đỏ của quả thanh lương trà, hít thở bầu không khí trong lành, cảm giác như chúng ta đã tận hưởng trọn vẹn cả mùa thu. Suzerdan bên dòng Kamenka yên ả trôi. Suzerdan có lẽ là thị trấn cổ đẹp nhất ở Nga, nơi từng đóng vai trò thủ phủ của công quốc Rostov Suzerdan từ những năm 1300. May mắn sau này, trung tâm hành chính được rời về thành phố Vladimir gần đó, nên Suzerdan giữ được gần như nguyên bản, các kiến trúc lâu đời và ít bị đô thị hóa. Vì thế khi đặt chân tới đây, cảm nhận của hầu hết tất cả mọi người là sự bình yên của vùng quê nước Nga, và nhìn ngắm khung cảnh ấy, các bạn sẽ liên tưởng ngay đến bức tranh nổi tiếng Mùa thu vàng của Levitan, một sự hòa quyện dịu dàng giữa cỏ cây, sông nước, mây trời. Những ngôi nhà gỗ nhỏ xinh đặc trưng của Suzerdan
càng làm khung cảnh thêm thơ mộng. Nằm ở trung tâm thị trấn là Kremlin được bao quanh bởi dòng sông Kamenka uốn lượn với tập hợp nhà thờ và tu viện, tuy không quá hoành tráng nhưng vẫn đầy uy nghiêm, cổ kính. Hành trình hơn 200 km từ Moscow tới Suzdal khá dài, nhưng thật bỏ công với con đường ngợp cây lá vàng hai bên đường. Trên đường, bạn có thể ghé thăm cả thành phố Vladimir, là một trong những thành phố nằm trong vành đai vàng Moscow, giống như Suzdal hay Sakiev Posad. Ở đó có phần hiện đại hơn, tuy nhiên vẫn có rất nhiều công trình từ thời Công quốc thế kỷ 12, như cổng vàng hay nhà thờ chính tòa thánh Demetrius. Nếu Suzdal cho cảm giác được trở về miền quê thân thuộc, thì Vladimir lại khiến chúng ta liên tưởng như đang lạc tới một thành phố trung cổ vậy. Tula, nơi Đại Văn Hào an nghỉ trong rừng lá vàng, hiếm nơi đâu có thể bắt gặp được con đường bạch dương đẹp như ở Iasnaya Apoliana, điền trang của gia đình Lev Tolstoy, người đã để lại cho nhân loại những áng văn chương bất hủ như Chiến tranh và Hòa bình hay Anna Karenina vân vân. Sinh ra trong một dòng dõi quý tộc bậc nhất ở Nga, nhưng các tác phẩm của ông phản ánh rất chân thực đời sống xã hội nước Nga những năm cuối thế kỷ 19. Rất nhiều tác giả nổi tiếng cùng thời như Dostoevsky, Turgenev hay Chekhov đều bày tỏ sự tôn trọng và coi Lev Tolstoy là nhà viết tiểu thuyết vĩ đại nhất. Cuộc đời danh giá và sung túc, nhưng Đại Văn Hào đã chọn nơi yên nghỉ thật giản dị, bên trong khu rừng của điền trang, chỉ là một nấm mồ đất bên cây cối, hoa lá, chim muông. Đến đây chúng ta càng thấy tầm vóc của một con người sẽ thể hiện qua di sản mà họ để lại. Không cần phải nằm trong ngôi mộ nguy nga, thì Lev Tolstoy vẫn mãi được đời sau ngưỡng vọng. Ngoài việc tới tưởng niệm Đại Văn Hào, khuôn viên Iasnaya Apoliana còn rất nhiều điều để khám phá như căn nhà của Lev Tolstoy và nhiều quý tộc khác, hay thả hồn ngắm cảnh sắc vùng thôn dã, đặc biệt vào mùa thu, nơi đây càng thanh vắng, trữ tình. Khu điền trang này nằm ở thành phố Tula, cách Moscow 180 km về phía nam. Thành phố này còn được biết đến là quê hương của ấm samovar, loại bình kim loại để chứa nước truyền thống của người Nga. Đến đây bạn sẽ bắt gặp những cửa hàng với các loại samovar đủ mọi màu sắc cực kỳ sinh động, chắc chắn là món quà đầy ý nghĩa cho du khách khi ghé thăm Tula. Mùa thu say đắm ở Saint Petersburg, thực sự không có mỹ từ hay hình ảnh nào có thể diễn tả được hết vẻ đẹp mùa thu ở cố đô của Nga. Saint Petersburg cổ kính càng trở lên huyền ảo trong những tầng lá vàng, lá đỏ. Rất nhiều du khách thích leo lên nóc của nhà thờ Thánh Isaac vào lúc hoàng hôn để ngắm toàn cảnh thành phố bao trùm sắc thu bên dòng sông Neva, nơi đã chứng kiến vô vàn sự kiện lịch sử quan trọng như hành trình rời đô của Piotr Đại Đế năm 1703 hay những cuộc cách mạng dung chuyển thế giới năm 1917. Saint Petersburg ẩn chứa quá nhiều những di sản mà nếu như dành cả năm ở đây cũng chưa chắc khám phá hết được, nhưng điều làm bất kỳ khách du lịch nào cũng xao xuyến hơn cả với mùa thu tại thành phố này chính là những khu vườn Ngự Uyển. Không rộng lớn bằng mấy công viên ở Moscow thì những khu vườn vẫn đem lại sự nhẹ nhàng, thư thái như đang thưởng thức các tác phẩm nghệ thuật vậy. Có thể kể ra đây vườn mùa hè, vườn Alexander hay vườn Mikhailovsky. Xa hơn về phía ngoại ô, bạn càng được đắm chìm với mùa thu, đặc biệt là tại cung điện Ekaterina ở thành phố Pushkin, cách Saint Petersburg khoảng 25 km. Du khách tới tham quan chắc chắn sẽ bị ngợp giữa những hàng cây phong, rồi bạch dương chuyển màu giữa tiết trời lành lạnh. Không hổ danh khi nơi đây được người Việt đặt cho cái tên là cung điện mùa thu. Được xây dựng từ năm 1723 như một món quà của Hoàng hậu Ekaterina tặng cho chồng mình là Piotr Đại Đế. Sau này cung điện Ekaterina ngày càng được mở rộng và trở thành nơi nghỉ ngơi của nhiều đời sa hoàng. Các bạn sẽ rất ấn tượng bởi không gian xung quanh với hồ nước ẩn mình trong những tán cây rực rỡ. Có thể nói nơi đây như là một kiệt tác mùa thu của cả thiên nhiên và con người. Ngoài cung điện mùa thu thì cung điện mùa hè cũng nổi tiếng không kém. Nằm ở thành phố Peterhof phía tây Saint Petersburg chừng 40 km, công trình nhìn thẳng ra vịnh Phần Lan này được biết đến với hàng trăm đài phun nước đầy tính nghệ thuật. Mặc dù mang tên là cung điện mùa hè, nhưng nơi đây vẫn gây ấn tượng vào mùa thu bởi những khu vườn vàng rực. Từ cung điện, đi bộ quãng ngắn sẽ ra tới bờ biển, nhìn từng đợt sóng xô vào bờ, tung bọt lên những thân cây sần sùi lá vàng rơi đầy gốc, hay thỉnh thoảng lại bắt gặp đàn chim liệng cánh, đem lại thật nhiều dư vị mới lạ. Ngoài ra Peterhof cũng làm chúng ta hứng thú khi mấy tòa chung cư gọn gàng xen giữa những hồ nước nhỏ xinh, dạo quanh thành phố, ngồi ăn ở một quán địa phương. Sau khi tham quan cung điện cũng là lựa chọn hấp dẫn. Đến đây, bạn chắc chắn sẽ bắt gặp nhiều khoảnh khắc mùa thu bình dị mà vẫn rất thơ mộng. Điều sẽ làm cho các bạn nhớ nhất về mùa thu nước Nga còn là khung cảnh dọc đường đi, những cánh rừng bạt ngàn lá vàng kéo dài tưởng chừng bất tận, xen vào đó đôi khi bắt gặp vài ngôi làng nhỏ, khiến lòng người đầy lưu luyến. Thời điểm thích hợp để thưởng thức trọn vẹn mùa thu vàng là vào khoảng cuối tháng 9 và đầu tháng 10 hàng năm.
Việc di chuyển giữa các thành phố của Nga khá thuận tiện với hệ thống đường sắt và xe công cộng. Hiện các điểm tham quan ở Nga đang dần mở cửa trở lại sau ảnh hưởng của dịch Covid. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.